Tháng 9 năm 2025, khi Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu bước lên bục phát biểu tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ở nước Mỹ, bầu không khí ở trong hội trường đã nhanh chóng thay đổi. Thay vì những tràng pháo tay xã giao thường thấy, hàng loạt đại biểu đã đứng dậy, lặng lẽ rời khỏi ghế ngồi của mình. Cảnh tượng này để lại những hàng ghế trống loang lổ, một hình ảnh cho thấy Israel đang bị rất nhiều nước quay lưng. Theo thống kê, có hơn 100 nhà ngoại giao đến từ hơn 50 quốc gia đồng loạt bỏ đi trong lúc ông Thủ tướng của Israel phát biểu. Đây không phải là ngẫu hứng, mà là một động thái chính trị được tính toán kỹ lưỡng để gửi thông điệp phản đối chiến dịch quân sự kéo dài của Israel ở Gaza. Thay vì đối đầu trực diện bằng những lời chỉ trích, các nước đã chọn tạo ra một khoảng trống ngoại giao ngay tại trung tâm của Liên Hợp Quốc. Khoảng trống ấy không chỉ làm loãng đi tiếng nói của ông Netanyahu, nói mà ít người nghe, mà còn biến hình ảnh Israel trở nên đơn độc trên sân khấu quốc tế. Nếu như trước đây, họ thường có đồng minh ngồi lại lắng nghe, thì lần này, sự trống vắng ấy chính là minh chứng cho sự cô lập ngày càng sâu sắc của Israel. Một số nước thì không bỏ đi hoàn toàn, nhưng chỉ cử đại diện cấp thấp ở lại, thay vì những ngoại trưởng hay phái đoàn cấp cao như thông lệ. Điều này làm nổi bật thái độ lạnh nhạt của thế giới với Israel. Trong khi ông Netanyahu cố gắng trình bày lập luận rằng Israel chỉ đang tự vệ, thì những chiếc ghế trống xung quanh là minh chứng rõ ràng cho thấy thế giới không còn dễ dàng chấp nhận lời biện hộ ấy. Hành động bỏ đi tập thể ở Liên Hợp Quốc vì thế đã trở thành một màn biểu tình im lặng, không ồn ào, không khẩu hiệu, nhưng sức mạnh ngoại giao thì vô cùng to lớn. Vì sao Israel lại bị thế giới quay lưng? Trước tiên hãy nói về vị trí địa lý của Israel. Bản thân họ đã cô đơn rồi. Israel nằm ở rìa phía đông của biển Địa Trung Hải, một vị trí chiến lược như cửa ngõ của châu Á, châu Phi và châu Âu. Nhưng họ không có bạn. Địa lý của nước này giống như một thanh kiếm hai lưỡi định hình mọi mối quan hệ, bởi vì vị trí địa lý này khiến Israel trở thành điểm nóng địa chính trị. Israel phải phụ thuộc vào nhập khẩu 90% năng lượng từ than đá và khí đốt từ nước ngoài. Nhập khẩu thì đương nhiên là phải đi qua những nhánh khác. Và Gaza, giải đất ven biển chật hẹp, dân số 2 triệu người chen chúc trong 365 km vuông, bị phong tỏa, biến nó trở thành nhà tù ngoài trời. Địa lý này đã khiến Israel dễ bị tấn công. Rocket từ Gaza chỉ mất chừng 15 giây để đến với Tel Aviv, nhưng cũng khiến những chiến dịch quân sự của Israel gây thương vong lớn cho dân thường, dẫn đến những cáo buộc vi phạm luật nhân đạo. Bản thân địa lý đã biến Israel thành một pháo đài cô lập. Địa lý đã định hình điều này và lịch sử thì củng cố nó. Đây không phải là một quốc gia tự nhiên được sinh ra, nó là một sản phẩm của một cơn đau lịch sử của dân tộc Do Thái. Khi Israel tuyên bố độc lập thì vùng đất mà họ đang ở bây giờ là của Palestine dưới sự ủy trị của Anh sau Thế chiến thứ nhất khi đế chế Ottoman sụp đổ. Người Do Thái bị săn đuổi đã đổ về đây thành lập nhà nước Israel. Những người Palestine đã sống ở đây hàng thế kỷ, họ coi đó là một hành vi xâm lược của người Do Thái. Thế là năm 1947, Liên Hợp Quốc mới đề xuất chia đôi Palestine, nhưng cũng không được bằng cho lắm. 55% đất cho Israel, họ được phần nhiều hơn, 45% cho nhà nước Ả Rập Palestine. Nhưng vấn đề là người Do Thái chỉ chiếm 30% dân số, lại được nhiều đất hơn. Tất nhiên là người Do Thái đã nhanh chóng chấp nhận, còn các nước Ả Rập từ chối, dẫn đến chiến tranh Ả Rập-Israel đầu tiên. Vậy là ngay sau khi lập quốc, Israel đã bị các nước Ả Rập quay lưng. Chiến tranh thì Israel thắng, mở rộng thêm lãnh thổ, nhưng hàng trăm nghìn người Palestine phải tị nạn. Israel trở thành kẻ xâm lược trong mắt của thế giới Ả Rập. Lịch sử không dừng lại. Gần 10 năm sau, năm 1956, diễn ra cuộc khủng hoảng Suez. Israel cùng với Anh và Pháp tấn công Ai Cập để kiểm soát kênh đào Suez và thất bại ngoại giao, khiến cả Mỹ và Liên Xô cùng chỉ trích. Họ lại có thêm đối thủ. Và lại chưa đầy 10 năm sau, năm 1967, đó là cuộc chiến tranh 6 ngày. Trong 6 ngày, Israel đã đánh bại Ai Cập, Jordan, Syria, chiếm Sinai, Gaza, bờ Tây, Đông Jerusalem và cao nguyên Golan. Đây là chiến thắng chớp nhoáng, nhưng họ lại tích lũy thêm kẻ thù. Những thập niên sau là chuỗi hòa bình mong manh và xung đột đẫm máu, bởi vì họ lại có thêm kẻ thù. Như vậy chúng ta nhìn thấy lịch sử. Mỗi lần chiến tranh thì Israel luôn là nạn nhân anh hùng ban đầu, nhưng nhanh chóng sau đó họ lại trở thành kẻ gây hấn vì thương vong dân sự khổng lồ của những nước kia. Đến năm 2025, lịch sử này lại lặp lại, khiến Israel bị cô lập. Tòa hình sự quốc tế đã phát lệnh bắt ông Netanyahu vì tội ác chiến tranh. Lịch sử không chỉ là quá khứ, nó là gánh nặng khiến thế giới quay lưng với Israel từ khi đất nước này lập quốc. Nhưng ít ra Israel vẫn phải có những người bạn chứ. Thực ra Israel có bạn,
nhưng hệ thống bạn và thù của họ thì phức tạp như mạng nhện. Hãy nói đến nước Mỹ. Mỹ đã bơm hơn 300 tỷ đô la Mỹ viện trợ quân sự cho Israel từ những năm 1960, nhiều hơn bất kỳ một quốc gia nào. Vì Israel là tiền đồn của Mỹ ở Trung Đông. Nhưng bây giờ, tư tưởng của Mỹ cũng lung lay. Dưới thời ông Biden có những trì hoãn về viện trợ. Dưới thời ông Donald Trump có ủng hộ mạnh mẽ hơn. Nhưng những người Mỹ trẻ tuổi đang quay sang ủng hộ Palestine. Những người bạn khác từ châu Âu thì sao? Đây lại là một mối tình phức tạp. Anh và Pháp từng ủng hộ chủ nghĩa phục quốc Do Thái, tức là thành lập nhà nước Israel, nhưng bây giờ thì khác. Israel họ sản xuất được vũ khí, nhưng họ vẫn dựa vào nguồn cung cấp công nghệ quốc phòng từ châu Âu, đặc biệt là các linh kiện, thiết bị điện tử dùng trong máy bay không người lái, radar hay hệ thống dẫn đường. Sau khi chiến sự ở Gaza kéo dài với hàng chục nghìn dân thường thiệt mạng, áp lực từ dư luận các nước châu Âu dâng cao và chính phủ các nước châu Âu đã phải đưa ra quyết định hạn chế. Nước Anh là một trong những nước đi đầu, công bố tạm ngừng cấp phép bán vũ khí cho Israel. Pháp thì không chỉ dừng một số hợp đồng mà còn công khai kêu gọi cấm vận vũ khí ở cấp Liên minh châu Âu. Hà Lan trước đó từng có tranh cãi lớn khi các tòa án trong nước phán quyết yêu cầu phải chấm dứt việc chuyển giao phụ tùng máy bay cho Israel. Tây Ban Nha cũng hành động, gắn trực tiếp quyết định cấm xuất khẩu vũ khí với việc công nhận nhà nước Palestine. Ý, vốn là một đối tác công nghiệp quốc phòng, cũng tuyên bố ngừng mọi đơn hàng. Đức, vốn là đồng minh, năm 2025 cũng tạm dừng xuất khẩu vũ khí vì khó hiểu kế hoạch chiếm Gaza. Thế là một loạt những người bạn của Israel đã quay lưng với họ. Vậy còn các nước Trung Đông thì không chỉ cô lập Israel mà nhiều nước còn xem Israel là kẻ thù. Với Iran, Israel là kẻ thù không đội trời chung. Iran luôn gọi Israel là quái vật Zion, công khai hậu thuẫn Hamas ở Gaza, Hezbollah ở Liban và Houthi ở Yemen. Những nhóm này trở thành lực lượng ủy nhiệm để gây sức ép lên Israel. Đáp lại thì chúng ta có xung đột Israel và Iran vào năm 2025. Với Palestine thì đây thực sự là một bi kịch kéo dài. Israel kiểm soát chặt bờ Tây, phong tỏa giải Gaza, dựng lên những bức tường ngăn cách. Nhiều tổ chức quốc tế, kể cả Liên Hợp Quốc, đã gọi đó là một hình thức apartheid hiện đại, phân biệt đối xử giống Nam Phi trước kia. Đến năm 2025, có tới 10 quốc gia, trong đó có Anh, Canada, Pháp, Thổ Nhĩ Kỳ, chính thức công nhận nhà nước Palestine. Có lẽ bây giờ thì Israel chỉ tìm thấy một vài ngoại lệ hiếm hoi ở một số nước như là UAE, Bahrain, Maroc và Sudan đồng ý bình thường hóa quan hệ với Israel từ ngày xưa. Nhìn chung ở một bức tranh tổng quan thì Israel có ít bạn mà có nhiều kẻ thù, hoặc chí ít bây giờ những người bạn đang quay lưng với họ. Còn về các cường quốc bên ngoài khu vực, tình thế cũng cực kỳ phức tạp. Nga không phản ứng quá nhiều nhưng lại âm thầm bán vũ khí cho Iran, đồng nghĩa gián tiếp tiếp sức cho kẻ thù của Israel. Trung Quốc ủng hộ Palestine trên diễn đàn ngoại giao, đồng thời rót tiền vào Jordan và những nước lân cận để gia tăng ảnh hưởng tại Trung Đông, cạnh tranh trực tiếp với Mỹ. Nói một cách dễ hiểu, Trung Đông bây giờ giống như một bàn cờ khổng lồ, Israel đứng giữa, xung quanh họ toàn là kẻ thù, hoặc chỉ ít là những nước từng coi họ là kẻ thù, nhưng ngày nay là bạn, song cũng không phải là bạn thân, vừa chơi, vừa mặc cả, vừa để ý. Còn những cường quốc khác như là Mỹ, Nga, Trung Quốc thì cũng tìm cách để tạo sự xuất hiện của mình tại đây, biến nơi này trở thành một điểm nóng không bao giờ nguội. Sâu chuỗi lại từ đầu đến cuối để chúng ta nhìn thấy rằng sự thật là Israel đang bị quay lưng không chỉ vì một lý do đơn lẻ, đó là những cuộc xung đột kéo dài ở Gaza, mà đó là sự kết hợp của nhiều yếu tố chồng chất lên nhau trong suốt hàng thập kỷ. Về địa lý, đây vốn là một quốc gia nhỏ kẹp giữa những nước Ả Rập lớn hơn mình gấp nhiều lần. Điều này khiến họ luôn có cảm giác bị bao vây, phải tự vệ liên tục. Thế nên ở trên hình ảnh quốc tế, Israel đầu tiên sẽ là nạn nhân, nhưng sau cùng người ta lại nhìn thấy hình như Israel là thủ phạm thì phải. Bởi vì quá gần các nước Ả Rập, nên những chiến dịch quân sự của Israel cũng dễ dàng tác động trực tiếp đến dân thường ở giải Gaza, ở bờ Tây, tạo ra hình ảnh một quốc gia tấn công những kẻ yếu trong mắt thế giới. Về lịch sử, cuộc chiếm đóng kéo dài từ những năm 1960 đến nay đã để lại quá nhiều vết thương với người Palestine. Người Palestine mất đất, mất nhà, sống trong tình trạng bị kiểm soát và hạn chế di chuyển. Mỗi cuộc chiến bùng nổ lại kéo theo hàng ngàn sinh mạng dân thường phải thiệt mạng. Đặc biệt, cuộc chiến Gaza diễn ra từ năm 2023 đến nay đã khiến cho hơn 65.000 người chết, nạn đói lan rộng, nhiều bệnh viện, nhiều trường học bị phá hủy. Trường học, bệnh viện bị phá hủy, đó hình như là câu chuyện hơi thân quen, nhưng nạn đói ngay ở thời đại này, đó là một chuyện không thể chấp nhận được. Về quan hệ quốc tế, Israel từng có những đồng minh rất mạnh, đặc biệt là Mỹ và châu Âu.
Nhưng khi hình ảnh thương vong và đói nghèo ở Gaza xuất hiện hàng ngày trên truyền hình và mạng xã hội thì dư luận phương Tây bắt đầu phản đối. Các chính phủ cũng phải chịu áp lực từ dân chúng đã phải dần chuyển hướng chính sách. Nhiều nước công nhận nhà nước Palestine, các nước châu Âu cấm bán vũ khí. Sự mất lòng tin vào Israel đã khiến Israel từ chỗ được hậu thuẫn mạnh mẽ đang ngày càng đơn độc. Ông Thủ tướng Netanyahu của Israel từng thừa nhận nguy cơ bị cô lập kéo dài và kêu gọi biến Israel thành một siêu Sparta, tức là một quốc gia nhỏ nhưng kiên cường, sống bằng sức mạnh quân sự tự lực. Tuy nhiên, câu hỏi được đặt ra là liệu con đường ấy có lối thoát hay không? Trong thế giới ngày nay, liệu họ có thể sống một mình như vậy hay không? Một số người tin rằng chỉ có giải pháp hai nhà nước, tức là Israel và Palestine cùng tồn tại độc lập mới có thể chấm dứt vòng luẩn quẩn này. Trong khi đó, những người bảo thủ ở Israel lại cho rằng phải giữ bằng được bờ Tây để đảm bảo an ninh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.